Lấy xe em ơi, anh đưa em đi, chúng ta về để thưa gia đình. Quen nhau bao lâu, yêu thương thêm sâu, đến bây giờ chúng ta về cùng nhau. Về nhà chung với anh, ba má anh chờ hai người đều luôn ngóng trông. Nhìn nè đường về nhà anh ở nơi đây, thấy em viền quê anh đó đẹp lắm em ơi. Anh sẽ đưa em về làm dâu miền Trung, nơi ở quê anh có biển xanh cả vàng. Anh sẽ đưa em về làm dâu miền Trung, má anh chấm em làm con dâu má anh đó rồi nha. Anh là trai dân biển đi làm nơi ngoài khơi, sống cho lắm phong ba cùng ráng thôi miền có tiền, dù là không được nhiều lắm nhưng cũng đủ làm cho hai ta sống bên nhau yên vui ấm no mai về sau. Mẹ mừng vì giờ đã có con dâu, cô chú bác gì ai cũng đều khen khéo có con dâu luôn nha. Nhìn người cười cười làm anh cũng vui theo, hay cứ yên lòng cực khổ đã có anh lo. Ở chốn đô thành ồn ào về đây có thấy yên mình, con sống yêu thương dân tay đón em thêm thầm tình. Ừ thì về quê anh nơi đây có biển xanh, chắc chứa tình anh của một người là con dân biển. Anh sẽ đưa em về làm dâu miền Trung, nơi ở quê anh có biển xanh cả vàng. Anh sẽ đưa em về làm dâu miền Trung, má anh chấm em làm con dâu má anh đó rồi nha. Anh là trai dân biển đi làm nơi ngoài khơi, sống gió lắm phong ba cùng ráng thôi miền có tiền, dù là không được nhiều lắm nhưng cũng đủ làm cho hai ta sống bên nhau yên vui ấm no mai về sau. Anh sẽ đưa em về làm dâu miền Trung, nơi ở quê anh có biển xanh cả vàng. Anh sẽ đưa em về làm dâu miền Trung, má anh chấm em làm con dâu má anh đó rồi nha. Anh là trai dân biển đi làm nơi ngoài khơi, sống cho lắm phong ba cùng ráng thôi miền có tiền, dù là không được nhiều lắm nhưng cũng đủ làm cho hai ta sống bên nhau yên vui ấm no mai về sau. Em bước đến gần, nghe con tim mình hơi lâng lâng. Và khi mình tay nắm tay, tâm trí anh như ở trên mây. Từ ngày gặp em, anh cứ như người say. Mơ đến một ngày, ngày đẹp nhất đôi mình. Hẹn em đi ra bờ ao, mình kéo xuống ba la. Mình cùng ngồi câu ca, chờ cho cá căng cầu. Như anh chờ em, ngược đầu là đưa dâu. Thuyền mình gặp gần trên sóng, nhưng anh đây quyết dừng lâu. Hạnh phúc đã ở đây rồi, không chần chờ làm chi em. Nhà trai thì hằng hai, chỉ cần nhà gái sẵn sàng. Tuyệt vời là ngày mình chung đôi, trên tay em cầm bó hoa tươi. Chỉ cần là em đồng ý, đưa tay đây anh dắt em đi. Đến gần, nghe con tim mình hơi lâng lâng. Và khi mình tay nắm tay, tâm trí anh như ở trên mây. Từ ngày gặp em, anh cứ như người say. Mơ đến một ngày, ngày đẹp nhất đôi mình. Hẹn em đi ra bờ ao, mình kéo xuống ba la. Mình cùng ngồi câu ca, chờ cho cá căng cầu. Như anh chờ em, ngược đầu là đưa dâu. Thuyền mình gặp gần trên sóng, nhưng anh đây quyết dừng lâu. Hạnh phúc đã ở đây rồi,
tình tình tan. Giờ anh đã lấy được nàng, ngày vui hạnh phúc ngập tràn. Mình là mình có nhau, thật đẹp trong chiếc váy xinh. Từ nay dựng xây cuộc sống em mơ, hạnh phúc đã ở đây rồi, không chần chờ làm chi em ơi. Nhà trai thì hằng hai, chỉ cần nhà gái sẵn sàng. Tuyệt vời là ngày mình chung đôi, trên tay em cầm bó hoa tươi. Chỉ cần là em đồng ý, đưa tay đây anh dắt em đi. Mà xui ghê anh là dính với em, tính ra duyên của hai đứa hỏi hàng. Theo anh là xe cùng nhau mình đi ra mất với họ hàng. Tích tịch tình tan, không khí hôm nay rộn ràng. Thêm dắt con dâu về nơi xóm trên xóm dưới, ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh, tụi mày cưới nhau đi mỗi khi cứ để tao. Ra duyên tao mang theo trầu cao, rước con dâu ngoan về nhà. Bạn ơi lớn đi bạn ơi, cứ nhớ môi lại giờ.
nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu. Và anh kể từ giây phút dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không anh? Cùng với toàn thể tất cả quý vị khách quý, quỷ Quang Viên Hai Hò, quỷ Thông Gia cùng như quỷ bạn bè thân hữu gần xa của gia đình đã có mặt tại buổi tiệc mừng lễ vô quy của gia đình chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Và lần đầu tiên cho phép người dẫn chương trình cùng với âm thanh ánh sáng Quốc Dũng, trung tâm tổ chức tiệc cưới nhà hàng Mỹ Phương, xin thay lời cho gia đình, thay lời cho cô dâu chủ rể gửi đến cho toàn thể tất cả quý vị lời chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào long trọng nhất. Kính thưa cùng với tất cả quý vị, trong cuộc sống của mỗi con người chúng ta thì ai ai đều có những ước mơ, ai ai đều có những hoài bão. Và đối với những đôi nam thanh nữ tú thì họ ước mơ gặp được một người bạn đời chung thủy, chung sống với nhau hạnh phúc, sinh con đẻ cháu để làm rạng dân tông đường. Và cùng theo cái luật đó, kể từ ngày hôm nay, đôi bạn trẻ của chúng ta sẽ chính thức gọt gào thổi cơm chung, trải qua muôn ngàn sóng gió, muôn ngàn thử thách. Thì cô dâu Hồng Cầm cùng với chủ rể Văn Vũ cùng sẽ quyết tâm đưa con thuyền tình cập đến bến bờ hạnh phúc. Kính thưa cùng với tất cả quý vị, ơn cha lành cao hơn non thái, nghĩa mẹ hiền sau tựa biển khơi, dù cho dân cả một đời cũng không trả hết ơn người sinh ta. Ba từ ý nghĩa đó thì ngay bây giờ đây, chắc phải chúng tôi những người làm chương trình trân trọng giới thiệu và tôn vinh lên sân khấu những đấng sinh thành. Về phía đại diện đến từ quỷ Quang Viên của nhà gái, xin trân trọng kính mời quỷ ông Phạm Ninh, quỷ bà Nguyễn Thị Thúy là song thân cao quỷ của cô dâu Hồng Cầm. Và về phía đại diện đến từ nhà trai, xin được trân trọng kính mời quỷ ông Trần Văn Lạc, quỷ bà Trần Thị Pông là song thân cao quỷ của chủ rể Văn Vũ. Nông nghiệp hưởng mắt về việc công chính của hôn trường để chào đón hai nhân vật chính, hai bông hoa đẹp nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay. Cô dâu Hồng Cầm cùng với chủ rể Văn Vũ, một tràng pháo tay thật lớn nữa chúc mừng và chào đón. Xin mời. Không những cô gia chủ đề của chúng tôi đón nhận được rất nhiều những tình cảm, những lời chúc đến từ tất cả quý vị, mà còn có những món quà ý nghĩa đến từ quỷ cơ quan đoàn thể cũng như những người bạn thân thương của cô dâu của bốn gia tăng đến cho đôi nương. Và đầu tiên chúng tôi xin trân trọng kính mời phần quà đến từ công đoàn của trường Đại học Y Dược Huế, và xin được trân trọng kính mời đại diện của công đoàn trường Đại học Y Dược Huế sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao tặng món quà ý nghĩa. Xin mời. Phần quà rất là tuyệt vời đến từ công đoàn của trường Đại học Y Dược Huế. Xin được cảm ơn anh rất là nhiều. Và tiếp đến chúng tôi xin trân trọng kính mời món quà đến từ công đoàn bộ môn giải phẫu phẫu thuật thực hành. Vâng, và xin được trân trọng kính mời đại diện của công đoàn bộ môn giải phẫu phẫu thuật thực hành sẽ cùng tiến lên sân khấu và trao tặng món quà ý nghĩa. Xin mời. Xin được cảm ơn món quà rất là tuyệt vời đến từ công đoàn của bộ môn giải phẫu phẫu thuật thực hành. Xin được cảm ơn anh rất là nhiều.
Và tiếp theo chúng tôi xin được trân trọng kính mời mỏ quà đến từ luật sư Lê Bá Nhật Bình, đến từ bộ môn giải phẫu phẫu thuật thực hành, sẽ cùng tiến lên sân khấu để có phần quà ý nghĩa ra tặng đến cho Đêm Hương trong buổi tiệc ngày hôm nay. Một lần nữa xin trân trọng kính mời. Mỏ quà chúc mừng tuyệt vời đến từ luật sư Lê Bá Nhật Bình, đến từ bộ môn giải phẫu phẫu thuật thực hành nơi cô dâu đang công tác và làm việc. Xin được cảm ơn luật sư rất là nhiều ạ. Kính thưa quý vị, bạn nổi tiệp với những mỏ quà thì chúng tôi xin trân trọng kính mời phần quà đến từ vợ chồng Bằng Vui. Xin mời vợ chồng của Bằng Vui sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao tặng đến cho Đêm Hương. Xin mời. Xin mời những mỏ quà muốn ra tặng sẽ cùng tiến lại gần sân khấu để chuẩn bị trao quà. Xin cảm ơn phần quà rất là tuyệt vời đến từ vợ chồng của Bằng Vui. Cảm ơn hai bạn rất là nhiều vì mỏ quà ý nghĩa, những lời chúc tốt lành trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin được cảm ơn rất là nhiều. Tiếp đến chúng tôi xin được trân trọng kính mời phần quà đến từ hội tám, hội bạn thân của cô dâu ạ. Xin mời đại diện của hội tám sẽ cùng tiến lên sân khấu để cho tặng mỏ quà ý nghĩa tiếp theo. Xin mời. Cảm ơn phần quà rất là tuyệt vời đến từ hội tám, hội bạn thân của cô dâu. Cảm ơn các bạn rất là nhiều về mỏ quà ý nghĩa. Và tiếp đến chúng tôi xin trân trọng kính mời phần quà đến từ nhóm bạn thời đại học của cô dâu ạ. Xin mời phần quà đến từ nhóm bạn thời đại học sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao tặng mỏ quà ý nghĩa tiếp theo. Xin mời. Rất là tuyệt vời để từ hội bạn thân đại học của cô dâu ạ. Cảm ơn các bạn rất là nhiều về món quà ý nghĩa. Kính thưa quý vị, và ngày hôm nay thì công ty Bia Huda cùng có một phần quà rất là tuyệt vời để gia tăng đến cho Đêm Hương. Xin mời đại diện của công ty Bia Huda cùng tiến lên sân khấu và cho tặng món quà ý nghĩa tiếp theo. Xin mời. Cảm ơn phần quà rất là tuyệt vời để từ công ty Bia Huda. Xin được cảm ơn chị rất là nhiều. Kính thưa quý vị, và trong ngày vui hôm nay, không những trung tâm tổ chức tiệc cưới nhà hàng Mỹ Phương đem đến quý vị những món ẩm thực rất là tuyệt vời và đặc sắc, mang đậm nét quê hương, và đội ngũ nhân viên nhiệt tình chu đáo, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, mà còn gia tăng đến cô gia chủ đề một phần quà rất là tuyệt vời. Mời đại diện đến từ nhà hàng tiệc cưới Mỹ Phương sẽ cùng trao quà. Cảm ơn món quà đến từ nhà hàng tiệc cưới Mỹ Phương, xin được cảm ơn rất là nhiều. Và quý vị ơi, chúng tôi xin hỏi còn phần quà nào muốn gia tặng đến cô dâu và chú rể được không ạ? Kính thưa quý vị, và để đáp lại những tình cảm về bầu mà ngày hôm nay quý vị đã tìm. Kính thưa bà con đường ngoài, kính thưa đại diện họ nhà trai, kính thưa các anh chị thông gia, kính thưa quý thầy cô trường đại học Y Dược, kính thưa quý khách quý của gia đình, hôm nay là ngày vui vẻ của con chúng tôi. Sự hiện diện đông đủ của bà con đường ngoài hai họ cùng quý thầy cô, các anh chị tham gia, quý vị khách quý, đó là niềm hạnh phúc cho gia đình. Sáng năm mới 2023, gia đình xin kính chúc tất cả ba con người và hai bên và gia đình tham gia, các quý thầy cô nhiều sức khỏe và tràn đầy hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn. Và song song với nghi lễ các bạn tình yêu. Và tiếp theo thì mời Đêm Hương giải đọc em trai Saman thứ 2. Kính thưa cùng với tất cả quý vị, và trong niềm vui sẽ phủ khắp và hai vị chủ tiếp theo, mời quốc gia chủ đề sẽ đọc nhưng mà xin để cho bố mẹ của chủ đề. Xin mời. Liên tục vỡ
buổi chương trình tha tiệc mừng lễ vui vui ngày hôm nay, mời cô gia chủ đề sàn đỏ nhận hai ly rượu còn lại và tra phía rửa sân khấu một càng lít rượu sơ bơi, và mời tất cả quý vị cùng sân và trang bảo tay thật là vừa. Chúc mừng hạnh phúc, xin mời. Xin mời hai gia đình sẽ cùng tiến lên phía trước để chạm cốc thắt chặt tình thông gia. Mời quý vị chúng ta cùng nâng ly giơ một cái bao thật to để chúc mừng cho hạnh phúc đến với quê hương. Chương trình tha tiệc chính thức được bắt đầu. Phương Bắc đã qua dòng sông sông dài, tìm đến phương này một nhà thân ai. Tình Bắc xuyên Nam là xuyên, tình chung muôn đời ta đắp xây. Gặp nàng, nàng là thôn nữ, mắt duyên cười say, môi hồng tình ngát đôi lòng, mong vàng chung bóng. Ơi, mạch đất dâng hương là hương, cần lão chung đời vai sát vai. Bàn tay thương yêu nhau rồi, ngô khoai hai mùa ngát một niềm vui, chung vui cho thơm hương đời lúa vàng tình ơi. Người mãi hạnh phúc nơi nơi reo cười, quê hương thôi đau dẫu ngàn sông núi cánh chia, ta đem yêu thương về cho phương Bắc. Vườn hoa thắm hái bông tầm xuân trao nàng, lời hát ân tình hồng hồng đôi má. Đời sống yên vui là vui, dìu nhau đi vào chung bóng mơ. Bóng mơ
cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chú rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba vô, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một hai ba vô, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Tôi là một người đấy, mày nắm ly để tạm với mày tạm với bạn tôi thôi, nhưng mà cái việc mà chở thì học qua ba anh bay cho vui rồi đó. Thank you.
mắt đời trong cả cuộc đời. Đồng màu hoa tím, hai thứ công ước quyền. Màu hoa nhớ thương, ta ơi chẳng gối. Tiếng đang ăn đôi đời, ta gọi mấy áo tươi. Mình hạnh phúc. Anh chị em ơi,
những đường từ vì dù anh thương em quá. Hai ba nhớ anh mơ cho căn bên đêm vui đến hôm nay và hoặc còn ngày mai vui kia. Đón anh về quê sẽ ăn ngon nhiều món ngon trải đất cho luôn ngày tròn tình luôn luôn vững vàng. Cài em cũng ai
qua hầu mình vừa làm một quân vương thương giữa hoa rừng lòng mà ngọt nhớ người thương và mong ước mai sau khi tan giặt dần dần của về cho nhau dừng đời. Cảnh trinh nữ thôi. Từ ấy trên đèo tan xa, núi nhau người ta thắm nước vui vui. Bên sâu cao dài, bên mùa trắng, bao câu đàn tình vui. Sâu em anh đã yêu em từ lâu
rơi trên con đường về, bỗng nghe lòng đang ước mơ. Mơ ôm em trong tay đêm mưa thì thào, cho bão tố về làm chim bao. Mơ yêu em thiết tha như yêu lần đầu, anh muốn yêu em dài lâu. Em, anh muốn yêu em dài lâu. Thiên thu là một giây, yêu em cho đến khi ong thôi làm mật, đến khi loài chim quên lối bay. Khi ôm em trong tay anh nghe ngọt ngào, nếu đời là một giấc chim bao. Xin yêu em thiết tha như yêu lần đầu, anh sẽ yêu em dài lâu. Thank you.
sắc vì hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cau. Cô dâu xinh quá xinh là xinh, bên chú rể hiền xinh nữa lại vừa đôi. Bà con hai họ chúc mừng, mong đôi vợ chồng duyên mới cho bền lâu. Trong tim ta và hãy cùng hát lời ước mơ xin trăm năm dưỡng.
Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu người. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, sẽ kết tình đôi lứa thắm tô mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây những bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu long say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho bà con của quân viên Hai Hồ đã là phân trong qua của hội nhà gái trong tập kính mời Dung có hòa chung đi quá trong cuộc chơi giang hoa lần nhanh chăm chở để nó off screen trong đàn đi rồi tiếp theo xin mời vợ chồng bậc khoa mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mời vợ chồng bậc vân mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình rồi mời vợ vợ chồng bậc quan bậc quan với chị Châu ngón tay vẽ tình yêu. Mời vợ chồng Nguyễn ai ai vừa đeo nhẫn kia, sẽ kết tình đôi lứa thắm tô mời vợ chồng Vũ Thu. Đời ta giờ đây những bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Mời vợ chồng Vũ Thu từng ngón tay đang vòng ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Rồi tiếp theo là phần quà của vợ chồng Thu Hải ở xa Hà Nội vốn được mời vượt qua để diện. Đó là phần cao quà của mời vợ trong thủ đô. Mười ngón tay đang vòng ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, muốn cho tình yêu thắm nồng. Đó là mời ba con kiếm ngoài của cô dâu và mời anh Tiến đại diện cho ba ngoài và cùng vị vợ trong của anh Tư. Ơi. Chút nắng ấm đi về phía chân trời, có tia gió mát theo từng bước chân người, có tiếng sóng vỗ mời vào trong cổng sân hát lên tình khúc trên biển xanh, đến với nắng ấm phơi mình giữa mây trời, đến với chút gió mời vợ chồng cầu đô. Đến đây tiếng sóng trên bờ cát trao tình, hát lên tình khúc trên biển xanh. Ta yêu nhau trên biển, miên man trên cát vàng. Xôn xao tiếng sóng cười, tan dừa theo gió hát tình ca. Ta yêu nhau trên biển, lân lân như cánh diều. Mà cô anh bỏ công ty ngoài rồi.
vợ chồng chị Dung. Anh à, thôi mời vợ chồng anh Phước chị đi. Rồi mời hai vợ chồng ăn nước. Có tiếng gió mát theo từng nhúc trên người. Có tiếng sóng vỗ lên bờ cát êm đềm. Hát lên tình khúc trên biển xanh. Đến với nắng ấm với mình giữa mây trời. Đến với chú gió tô nhẹ má thêm hồng. Đến với tiếng sóng trên bờ cát trao tình. Hát lên tình khúc trên biển xanh. Mời vợ chồng đăng cài mời ủ khí đẹp trai nhất nha. Mừng gì? Rồi anh ơi. Rồi tiếp theo là mời đại diện nhà cho vợ chồng của anh Dung, của chị Dung Anh Nghĩa ở đại học Đà Nẵng. Tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời. Và kiểm tra là mời đại diện của là vợ chồng chị Thu Hạnh Tú ở đại học Đà Nẵng. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối điều gì. Người yêu anh ơi biết không, em mong chờ anh đến bên em. Từng phút em mong chờ người mãi luôn như. Yêu nhau mãi luôn nhé em, đường xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều. Em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết đau buồn. Tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé. Anh nghe con tim dậy nghe tình anh.
nhiều trong gái ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé em. Có nhiều mãi mãi em ơi, sát vai với nhau cùng đi hết bao đau buồn, tương lai vẫn luôn sáng tươi vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều chồng gái ta yêu nhau yêu mãi. Mời ạ. Đôi má nào hay hay ngừng
qua rất là nhiều để tôi với chồng tôi bằng lòng cùng lứa thì hãy cảm ơn rất nhiều. Tiếp theo thì xin được liên lạc với Xuân Quang bằng ngày phúc để tôi với chồng của O Dương Long ạ. Xin mời ạ. Trong trang đầy rừng lòng, trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước dâu. Kia kia còn thêm hùng, xinh xinh là cô dâu. Tôi và xin được lời cho anh cháu, xin cảm ơn một món rất là mẹ dòng si em, mẹ tôi rước nhau. Tiếp nối với Phương Chắc Quang bằng hạnh phúc, xin được gặp bóng tay, hạnh phúc trọn đời. Ngày nào vui quý, ngày mai bế con, một thằng lòng to. Cô bác xin được gặp lại cảm ơn cô trong gia đình của chúng con trong tuyệt vời. Ngày tiếp theo xin được gặp lại với Phương Quang bằng hạnh phúc để tôi ôm chân nặng, ôm chân nặng. Và gặp bóng tay, hạnh phúc trọn đời. Ngày nào vui quý, ngày mai bế con, mai bế con, một thằng lòng to. Vâng, và xin được thay lời cho cô dâu chủ rể chân thành cảm ơn mỏ quà đến từ O Chan. Tiếp theo thì xin được kết nối với phần quà của vợ chồng chủ tí ạ. Xin mời ạ. Vâng, và xin được chân thành cảm ơn mỏ quà rất tuyệt vời đến từ vợ chồng của chủ tí rất nhiều ạ. Và xin được kết nối với phần quà tiếp theo đến từ vợ chồng của chủ Bi. Xin mời ạ. Và xin được chân thành cảm ơn mỏ quà đến từ vợ chồng của chủ Bi. Tiếp theo thì xin được kết nối với phương quà vợ chồng của chủ Châu ạ. Xin mời ạ. Một phương quà rất tuyệt vời đến từ chủ Châu, cảm ơn chủ rất là nhiều. Và xin được kết nối với phương quà đến từ vợ chồng của chủ Trắng. Xin mời ạ. Vâng, và một phần quà rất tuyệt vời kèm thêm một lời chúc vô cùng tuyệt vời trong ngày vui hôm nay để từ vợ chồng của chủ Trắng. Xin được chân thành cảm ơn rất nhiều. Tiếp theo thì xin được kết nối với phần quà đến từ chủ Úc. Vâng, và xin được chân thành cảm ơn mỏ quà đến từ chủ Úc rất nhiều. Và vừa rồi là phần trao quà đến từ bên nội của chủ đề. Ngay sau đây là nhận phần quà đến từ bên ngoài của chủ đề ạ. Xin được kết nối với phần quà đến từ bề ngoài của hết chủ đề ạ. Xin mời ạ. Vâng, mặc dù bề ngoài không có mặt trong ngày vui hôm nay, nhưng mà cũng có một phần quà rất tuyệt vời để dành tặng cho hai cháu. Và chân thành cảm ơn đại diện đã vừa gửi đến cho cô dâu chủ đề món quà đến từ bề ngoài của hết chủ đề ạ. Tiếp theo thì xin được kết nối với phần quà mơ tí. Xin mời ạ. Xin được thay lời cho cô dâu chủ đề chân thành cảm ơn mỏ quà đến từ mơ tí. Tiếp theo xin được kết nối với phương quà của cầu mơ trương ạ. Xin mời ạ. Vâng, cảm ơn mỏ quà đến từ cầu mơ trương rất nhiều. Tiếp theo xin được kết nối với phương quà mừng hạnh phúc đến từ dì Dường Lo ạ. Xin mời ạ. Rồi, chứ sáng như này con vâng, hai phần quà rất tuyệt vời. Một phần quà ở phương xa là con gái của chị Lo. Vâng, xin được cảm ơn chị rất là nhiều. Hai phần quà rất rồi, tuyệt vời ạ. Và tiếp theo xin được kết nối với phần quà của cầu mờ trung ạ. Vâng, và xin được chân thành cảm ơn mỏ quà mừng hạnh phúc đến từ cầu mở trung. Tiếp theo xin được kết nối với phần quà của cầu mở trực. Xin mời ạ. Xin được thay lời cho hai cháu chân thành cảm ơn mỏ quà rất tuyệt vời đến từ cầu mở trực. Tiếp nối với phần chắc quà mừng hạnh phúc xin được kết nối với phần quà của cầu mở hiệp. Xin mời ạ.
mới xem cái này cho con thử xem cái này. Vâng, thay lời cho cô dâu chủ đề, trước thành cảm ơn mỏ quà đến từ cầu Mở Hiệp. Tiếp theo thì xin được kết nối với phần quà của dì Dương Hiệp, xin mời ạ. Vâng, và xin được thay lời cho cô dâu chủ đề, chân thành cảm ơn mỏ quà đến từ dì Dương Hiệp. Vâng, và đây là phần quà đến từ cầu đình dành tặng cho hai cháu trong ngày vui hôm nay. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn mỏ quà rất tuyệt vời đến từ cầu đình. Và ngay sau đây là những phần quà đến từ anh của chủ đề ạ. Và xin được kết nối với phần quà đến từ vợ chồng của anh Tuấn, xin mời ạ. Xin được thay lời cho cô giáo chủ đề chân thành cảm ơn mỏ quà đến từ vợ chồng anh Tuấn rất nhiều cái chuyện. Và cho phép em sẽ có xin được mang phải phôi đăng con bò sọ qua mỏ quà của ai không ạ? Vâng, để cùng chúc mừng những phần quà rất tuyệt vời vừa rồi. Vâng, và xin được thay lời cho cô giáo chủ đề chân thành cảm ơn những phần quà rất tuyệt vời để từ bên ngoài và bên nội của các chủ đề trong ngày vui hôm nay. Đúng rồi. Ok. Làm thơ tình ai, anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương những sáng, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chắc không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát chấp đôi cánh những thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù nghìn năm qua con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ái, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Sẽ vì em làm thơ tình ái, anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào. Xin
xin được hân hoan và đặc biệt chào đón toàn thể quý vị quan khách, quý bà con được gọi hai bên gia đình, cùng với tất cả quý anh chị em bạn bè đồng nghiệp của chủ đề Văn Vũ đã có mặt trong một buổi tiệc lễ thành công chủ đề Văn Vũ và có nhiều hồng cảm trong buổi chiều nay. Và lần đầu tiên thì cho phép MC Kim Dung xin được thay lời cho hai bên gia đình cũng như thay lời cho ekip thực hiện chương trình âm thanh đại sáng Lai Nguyễn, nhà hàng tiệc cưới Khánh Ly và đặc biệt là chủ nhân của Tầm Thực Hồng, xin kính gửi đến tất cả quý vị một lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng long trọng nhất. Vâng, thưa tất cả quý vị thân mến, những người làm cha và làm mẹ khi sinh con ra và được nuôi con khôn lớn thì chắc chắn rằng cha mẹ nào cũng lúc đều mong muốn cho con cái của mình mai sau được lớn khôn trưởng thành, thành công trên con đường của sự nghiệp và đặc biệt là luôn hạnh phúc trên con đường của tình yêu. Và từ xa xưa cho đến mãi từng bây giờ, việc giữ vợ gả chồng cho con cái đó là bổn phận, là trách nhiệm cao cả. Nhưng bên cạnh đó cũng chỉ niềm vui, niềm hạnh phúc lớn lao nhất đối với những bậc làm cha và làm mẹ khi được chứng kiến những người con thân yêu của mình được yên bề gia thức. Cô nhân và chủ đề chúng ta có được ngày vui ngày hôm nay thì chắc chắn rằng không thể nào quên đi công ơn nuôi dưỡng sự hy sinh to lớn đối với những đấng sinh thành. Ngay lúc này thì chúng tôi xin mời tất cả quý vị sẽ cùng hưởng mắt về trung tâm sân khấu để cùng chúng tôi chào đón đại diện đến từ hai bên gia đình và đại diện đến từ quý quan viên Hòa Nhà Trai. Xin được trân trọng kính giới thiệu quý ông Trần Văn Lạc cùng với quý bà Trần Thị Băng là cha mẹ kính yêu của chủ đề Điện Trai Văn Vũ. Và một tràng vỗ tay thật lớn để từ tất cả quý vị hãy cùng hoan lên để cùng chào đón, xin mời ạ. Nguyễn Thị Thúy là cha mẹ kính yêu của cô dâu Hồng Cẩm. Và một tràng vỗ tay thật lớn từ đồng nghiệp hơn nữa để từ tất cả quý vị. Chứng kiến hai bông hoa xinh đẹp rạng người trong màu áo cưới mở ra bông sổng hôn nhân hạnh phúc. Ngay lúc này thì chúng tôi xin mời những ảnh mắt thương thương để từ tất cả quý vị hãy cùng hưởng mắt về phía công trình của hôn trường với cũng nhanh một tràng vỗ tay thật lớn thật nồng nhiệt để cùng chào đón đôi từng lang và từng gia nhân chủ đề Điện Trai Văn Vũ sẵn đồng cùng với cô dâu xinh đẹp Hồng Cẩm và một tràng vỗ tay thật lớn thật nồng nhiệt để cùng chúc mừng hạnh phúc, xin mời. Vâng, thưa tất cả quý vị thân mến, hiện diện trên lễ đài hạnh phúc chúng tôi ngay lúc này là một bức tranh đại gia đình rất tuyệt vời và rất hạnh phúc kể từ đây cho đến mãi mãi mai sau này. Và ngày hôm nay sự hiện diện đông đủ đến từ tất cả quý vị thì đó có trở nên những niềm vui, niềm hạnh phúc to lớn đối với gia đình của chúng tôi. Để tri ân những tình cảm đến từ tất cả quý vị đã không quản ngày đường xá xa xôi, không quản ngày thời tiết giọt mưa, đã bỏ chục thời gian và ngọc kỳ bầu hút của mình để cùng về đây tham dự chương trình nhà tiệc lễ thành hôn chủ đề Văn Vũ và cô dâu Hồng Cẩm. Dạ, kính thưa quý chú, quý bác, quý chú, quý thím, quý anh chị và bạn bè thân hữu đã đến hôn trường để chung vui ngày thành hôn của con của chúng tôi. Tôi thành thật cảm ơn. Xin chúc tất cả quý vị sức khỏe. Được những lời chúc phúc tốt đẹp đến từ tất cả quý vị mà bên cạnh đó còn là những phần quà một ngày phúc để từ những người đồng nghiệp, những người anh chị em của chủ đề và xin được trân trọng kính mời bỏ qua một ngày phúc để từ công đoàn công ty trách nhiệm hữu hạn Victor Phủ Lộc nơi mà chủ đề chúng ta đang công tác. Vâng, và xin được trân trọng kính mời đại diện bỏ qua sẽ cùng trở về trung tâm sân khấu ngay lúc này, xin mời ạ. Đến từ công đoàn công ty trách nhiệm hữu hạn Victor Phủ Lộc, tài chính kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Victor Phủ Lộc, xin mời ạ.
chủ đề chân thành cảm ơn phần quà đến từ phòng tài chính kẻ to công ty trách nhiệm hữu hạn Victor Phú Lộc. Vâng và thưa cùng với tất cả quý vị thương mến, người ta thường hay nói rằng lên non bờ biển non cao ăn ngon nhờ đến cộng lao của nhà hàng. Đây năm nay lọc về bộ và sự ưu ái, sự tin tưởng đến từ gia đình để tặng cho nhà hàng Tiệc Cưới Khánh My phục vụ tất cả quý vị món ẩm thực ngày hôm nay. Thì ngay lúc này về phía nhà hàng Khánh My cũng có một phần quà mừng hạnh phúc dành tặng cho đất nước trong ngày vui hôm nay. Trân trọng kính mời món quà đến từ nhà hàng Tiệc Cưới Khánh My, xin mời. Vâng và cùng xin được thay lời cho gia đình cũng như thay lời cho đất nước. Chân thành cảm ơn tình cảm món quà đến từ nhà hàng Tiệc Cưới Khánh My. Mong nửa chúng tôi cũng rất là mong muốn tất cả quý vị hãy đừng rời mắt khỏi trung tâm sân khấu. Lòng thơ tình anh sẽ gom mây. Vâng và thân anh gặp lại tay em. Tôi ta cùng cắt nhận triệt bánh kem thơm nồng. Từ nay tất cả vợ chồng mong đời xây đắp trời đời thiện chung. Sau khi nhận triệt bánh kem thơm nồng, chắc không có trên trần gian. Anh đưa em vào bàn tiệc. Thưa cùng với tất cả quý vị thân mến, có thể nói rằng ngày cưới là một ngày trọng đại, là sự kiện quan trọng nhất mà những đôi trai gái đang yêu nhau ai cũng lúc đều mong muốn mình cũng chính là chủ nhân của ngày trọng đại đó. Và thưa tất cả quý vị thân mến, trong ngày vui và ngày hạnh phúc trong ngày hôm nay, tôi nhờ vào chủ đề của chúng ta, chủ đề bản sắc sinh thành. Để cảm ơn cha và cảm ơn mẹ đã sinh ra chúng con, nuôi dưỡng chúng con khôn lớn thành người, đặc biệt là luôn luôn ủng hộ vững chắc tình yêu của hai con có được ngày hôm nay. Xin mời ạ. Anh ơi lâu đài tình anh chẳng không có trên trần gian. Vâng và còn lấy hai người hạnh phúc còn lại thì xin mời bây giờ chủ đề sẽ cùng đón nhận và đứng trở về trung tâm sân khấu cùng ập vào nhau. Vâng và xin mời anh chị cùng tay đang chéo tay nhau lại và cùng nhấc chén rượu chào mời thế việc chung sống trọn đời bên nhau, xin mời. Vâng đây gì xin mời hai bên gia đình của chúng ta. Vâng và chúng ta cùng xin mời tất cả quý vị hãy cùng rộng tay ly của mình cùng đi lại cùng chúc mừng được không ạ. Vâng một hai ba. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương kết môi duyên hồng tươi tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây tình yêu ngất ngây mình tròn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm xanh bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương kết môi duyên hồng tươi tươi thắm kết môi duyên hồng tươi.
theo anh về cuối sông, về non xanh mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ, chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây, mình trôn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say, tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm say, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ, chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đâu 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 theo ai thả
anh đâu có người ngoài hai bàn tay em để buồn đó em. Em chỉ cần ai được yêu nhau, có tình em sẽ để tình tôi đâu.
theo anh về cuối sông, về non xanh mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa bay tre thơ, chào nắng sớm, cùng đùa reo ca hát. Giáng tin hồng đôi môi, nụ cười thơm luôn mới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay chẳng gặp mấy tình yêu ngất ngây, mình tròn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say. Xa xa bay tre thơ, chào nắng sớm, cùng đùa hòa theo hương vọng, dạt dừa bạc màu.
nhau đã như quen từ thuở nào. Tình yêu mộng mơ viết ra thành lời thơ ngọt bùi trên miên thiết tha, hứa cho nhau từng cánh hoa. Yêu thương tình như đã say, ly rượu mừng ngày không thấy vơi. Đôi môi hồng ôi ngát thơm, ta bên em mãi thôi. Ngày vui đã đến, viết câu yêu thương màu tím. Gửi thơ hồng vào áng mây. Yêu thương tình như đã say, ly rượu mừng này không thấy vơi. Đôi môi hồng ôi ngát thơm, ta bên em mãi thôi. Ngày vui đã đến, viết câu yêu thương màu tím. Gửi thơ hồng vào áng mây.